ngôi nhà chung, chương trình truyền hình thực tế về 8 bạn trẻ tài năng và xinh đẹp với những cá tính, nhiều ngành nghề khác nhau cùng sống chung trong một ngôi nhà để tìm một nửa của mình. Trong số đó có một cặp đôi bí mật, họ sẽ phải che giấu mối quan hệ cho đến khi rời khỏi ngôi nhà chung. Nếu thành công, họ sẽ nhận được phần thưởng là chuyến du lịch nước ngoài dành cho hai người, nụ cười và nước mắt, tình bạn và tình yêu. Tất cả sẽ có trong ngôi nhà chung series 2. Mời các bạn cùng theo dõi. Đình Sang, 29 tuổi, hiện là nhân viên nhân sự ngân hàng, đã trải qua 3 mối tình. Lincoln, 27 tuổi, là MC được nhiều người biết đến, tham gia chương trình với mong muốn chữa chứng bệnh sợ yêu sau 3 mối tình không thành. Thanh Loan, 24 tuổi, đang là nhân viên tuyển dụng, đã trải qua 3 mối tình. Linh Miêu, 24 tuổi, công việc chính là diễn viên tự do. Quỳnh Hoa, 23 tuổi, hiện vừa kinh doanh bất động sản, vừa là chủ cơ sở trồng và kinh doanh rau sạch, đã trải qua một mối tình. Tấn Trân, 27 tuổi, vũ công popping, vừa khởi nghiệp với công ty chuyên tuyển diễn viên cho các chương trình, đã trải qua 3 mối tình. Thiên Phong, 26 tuổi, công việc chính thức là dẫn chương trình và là tác giả sách, có 2 mối tình không thể quên. Kim Anh, nickname là Misha, 26 tuổi, là MC và là một vlogger chuyên về trang điểm, đã trải qua 4 mối tình. Ở tập trước, sau khi giúp Trân làm một bữa ăn xin lỗi Miu cùng với Lincoln, Misha vô tình tiết lộ về sự thất vọng của Quỳnh Hoa khi Lincoln đã không viết thư cho cô nàng, càng làm cho Lincoln không dám đối mặt với Quỳnh Hoa. Và anh chàng đang có một sự hiểu lầm về 2 bức thư của Quỳnh Hoa và Misha. Lá thư đêm qua của Trân đã khiến cho Miu nổi giận, nhưng bằng sự chân thành và những nỗ lực của mình, anh chàng đã khiến cô nàng tạm thời nguôi cơn giận. Và khi nhận được bức thư của Miu viết cho mình, đã khiến cho anh chàng có nhiều sự xúc động vì lần đầu tiên được nhận thư từ một người con gái. Mời quý vị cùng theo dõi diễn biến tiếp theo. Tập 10, anh thích em thiệt đó. Buổi sáng hôm nay, Sang đã ra khỏi nhà từ sớm để đi dạy, còn Misha cũng tranh thủ đi công việc. Các thành viên còn lại tranh thủ đi siêu thị mua đồ ăn trưa. Mua ra hả? Có tiểu đệ ghê vậy? Chứ sao nữa, tiểu đệ của mấy huynh mà. Tiểu đệ? Ủa cuối cùng em thành đệ của 4 thằng anh vậy đó hả? Đó thì kết nghĩa đệ. Có với em thôi mà, mọi người vẫn là đối tượng tìm hiểu chứ giờ thành đệ em là đệ của mọi người luôn vậy đó hả? Ủa chứ em là gì? Em là đệ của mọi người. Anh đó, cho anh đây nói là em giống một cái thằng đàn ông rồi mà còn ai tìm hiểu em nữa. Ê, Miu mới nhắn. Sao? Miu nhắn 2 chữ được không? Mà làm gì mà tự nhiên Miu Hồi nãy cái hí ba, hồi nãy có cái hí. À hi đừng khóc. Tại vì anh cảm ơn em. Tự nhiên sao cảm ơn em? Cảm ơn chị. Dạ cũng nhắn y chang tôi nói là tại vì em đã đỡ chuyện anh rồi. Trời ơi. Tôi chưa hâm rồi đúng. Cảm ơn anh vì đã cảm ơn em. Bao nhiêu năm rồi anh mới có cảm giác đó lại. Lâu lắm rồi. 2 năm. Lâu lắm rồi mấy em tin con gái là cảm thấy vui vui á. Cảm giác mình nhận mà kiểu mình cười kiểu tím tím đó kiểu. Ê, đừng ngốc. Bây giờ em đang mở báo được như xưa nữa rồi. Sáng giờ hai đứa mình, Miu với mình có nhắn tin với nhau. Miu cũng có rủ mình là tối nay đi ăn sinh nhật anh bạn của Miu. Không, em có coi phim. Tại do chị sẽ bảo mình quen á. Cái gì mà cái để quá không mất tiêu rồi hả? Cái kẹo Phong mút rồi. Không có. Cái lẫn cái. Nãy anh giấu anh cất Hồi nãy dưới kẹp cái mà. nách nó đâu mất tiêu rồi. Ở dưới anh thấy để dưới mà. Không tưởng Trân là một người như vậy nha. Bởi vì Còn boy rồi chuyện gì cũng có thể xảy ra. Đến giờ hẹn, Trân lật đật đi đón Miu trong sự trêu chọc của mọi người. Các chàng trai trang trí căn phòng thật đẹp để tạo sự bất ngờ cho các bạn nữ trong ngôi nhà chung. Yes, I want to share. Yes, I want to share, baby. And I hope that you will be there. do hơi nhỏ không? Please do love me like before. Rồi ok. That is love. La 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 la. Nhớ mãi ôn ta. Trong lúc mọi người vừa trang trí vừa hát hò vui vẻ với nhau thì cô nàng Quỳnh Hoa bất ngờ trở về. Có về đây kia. Trời ơi. Thật bất ngờ. Đêm nay Trời ơi. Tự nhiên. Đi đây. Đi gì vậy? Có thay đồ không? Đi luôn xong rồi về.
Trân hộ tống Miu đi sinh nhật một người bạn của cô nàng. Hello. Cảm ơn. Cái gì? Đã nghe em còn giận. Em giận nhanh. Sinh nhật bạn em hả? Sinh nhật anh em. Anh tới có tiền không? Không sao. Anh nói mọi người hôm nay anh để em ngồi. Sao cũng được, anh cũng chơi. Em nói đâu có được. Em nói đâu tem không? Cái gì cũng được. Khi mà ngồi sau anh ấy, em không thấy anh nhìn ai ấy. Thường ấy, con trai đi ở đường hay nhìn gái đẹp mà ai mà kiểu trông bắt mắt thì là bắt đầu quay ra nhìn, nhưng mà em không thấy anh chân nhìn. Và cái điểm đấy lại khiến cho em có thiện cảm. Lúc này các bạn chuẩn bị đi mua trang phục dã ngoại thì có một thành viên của mùa 1 đã xuất hiện. Rồi. Ủa chào anh không? Sao anh gặp? Ba quen ta. Anh có biết em là ai không? Nhưng mà tụi em biết anh hết đó. Biết anh mà. Anh gọi với tư cách là mùa 1 chào mùa 2 và tư vấn cho mùa 2. Ok. Các bạn như đăng ký nhà chung chơi thì theo cái kinh nghiệm của anh đó thì em sẽ cần có một cái câu nó hơi sớm là hãy yêu như chưa yêu lần nào. Đó là đó, em cứ bỏ qua những cái gì mà cái đời sống thật ở ngoài để em tiếp nhận những cái nghe con gái bây giờ nó vậy, con trai bây giờ nó vậy, con trai nó hỏng kiểu cũng quê đê hay gì đó ABC. Anh này dễ thương nói chung là mọi cái thứ mà em nghe xấu xí ở ngoài Cái này mùa 2 yêu mùa 1 rồi. em bỏ qua đi. Người lắm mà Tại sáng vì mới ở nhắn trong tin. đây chắc chắn với tụi em Sáng mới nhắn có khi nào vậy? 8 người được ban tổ chức chọn chắc chắn là 8 người rất tốt. Anh hứa một chắc chắn với tụi em rất tốt. Có những điều mà em không thể nào tin. Đó thì em phải tin điều đó. Thì nếu mà lỡ mà ai mà chưa chọn được người yêu hay là cảm thấy 4 người này không có hợp với mình á thì qua cái chuyện này cũng nên suy nghĩ lại thử coi như thế nào. Bây giờ mình chỉ còn có 2 ngày đến 3 ngày nữa thôi là hết. Cảm giác là sau khi rời khỏi là chắc chắn là rất là luyến tiếc. Anh nói thật là rất là luyến tiếc, như là anh về đấy, ủa tự nhiên cái mình đang ở nhà kia, tự nhiên cái bây giờ đi về nhà cảm thấy không quen ở nhà luôn. Là em biết cảm giác như thế nào Là anh nhớ ngôi nhà chung lắm đúng không? Về đây giúp tụi em đi. Ở đây với tụi em. Mùa 1, mùa 2 lớn với nhau đi Ở anh. đây với tụi em thật sự anh bây giờ anh mà bay về được liền là anh về để chiêm chung vui với tụi em cái kiểu thì đó anh chỉ nhắc đầu câu lên là Hãy yêu như chưa yêu lần nào. làm những gì mà mình đang muốn làm. Nhưng ở đây á là một môi trường gọi là có thể gọi là hỗ trợ 100% về yêu đương thì cái việc sớm xuống Cảm thấy bình thường. Em thích sớm. gì đó sớm xuống lãng mạn gì đó là một cái điều gọi là đừng có ngại. Em có những con gái con trai thích lắm á mà không dám nói đâu. Không dám nói. chỉ là con trai thích con gái hay chủ động mà con gái có thể ngược lại chủ động cũng được. Chị Lan à, em nghĩ lâu đấy. Em dừng đi, nhục gì đủ rồi. Nhục gì đủ rồi. Em hận anh Linh con. Nhớ nha, thời gian không còn nhiều đâu Em cứ chủ động đi chứ. Em còn gì nói anh. Anh đừng thấy là có một cái trường hợp là cái việc yêu được dòng á để có bị yên tâm. Có. Người này người kia, người này thích người kia, người kia Có à? Trời ơi. Chị cũng rất là bình thường ha, tại vì ở đây là giống như là sự lựa chọn là em có quyền lựa chọn hết tất cả mọi việc, cái gì để phù hợp nhất với em, ai cũng là được tốt cả, chả sao. Tại gặp nhau là cái duyên, thì tụi em nên tận những cái duyên đó nha. Hãy yêu như yêu được nào, nhớ câu đó của anh là nó hoàn toàn hợp lệ với căn nhà này. Còn ra đường những cái tính tới thì cũng bị lố, căn nhà này thì nó là một điều rất là bình thường. Cũng có lý, có lý. Anh Phong cứ yên tâm, anh không sến quá đâu. Khi nào về anh em mình đi cà phê tất cả mọi người nha anh. Hết hồn. Tất cả mọi người. Cái này háo sắc kìa. Ủa làm như trong nhà nó con trai Là đi thân lắm á. như nhà nó con trai á. Ok luôn. Em mời cả mọi người mà. Đây con trai. Ok, anh sẽ up Facebook hết tất cả mọi người để thì anh biết hết, anh cũng chưa có biết, thực sự là chưa có biết hết các thành viên trong đây, chỉ mới nghe nó sơ thôi. Ok, dạ, thì bọn em cảm ơn anh Thông rất là nhiều về những cái chia sẻ và những cái lời khuyên của anh đó. Thì để hiểu như là còn 2 ngày thì bọn em cũng thấy rất là chưa gì là hồi nãy anh nói là đã thấy buồn rồi, cho nên sẽ hết mình với 2 ngày này. Thấy mình. Cảm ơn anh rất là nhiều. Cảm ơn anh nhiều. Anh này dễ thương đó. Nữa. Ủa thì Mùa 1, 2 yêu mùa 1. không khen thôi chứ em. Mình dễ thương quá. Em là em rất là vững lập trường. Vậy
Mấy chậu của anh ít khi nào nhắc ai tới. Quý lắm mới nhắc tới. Lúc làm gì? Yeah. Ủa nhưng mà không phải lúc đầu là biết anh liền không hay là Không biết. Bởi vì em chả hiểu sao lúc đọc xong ông Sang quay ra nhìn em kiểu rất tội lỗi. anh Sang có nói gì đó. Anh Sang cũng có nói là hình như là mình nghĩ là anh giết. Kiểu nhìn em rất tội lỗi ấy. Mà em thì lại không thấy anh nhìn em. Lúc đầu em không nghĩ anh biết. Em bảo chắc là anh sẽ không biết cái kiểu như này. Nãy sao mà em bực quá em bị xuống luôn á hả? Em biết lúc đấy em biết. Cho em bước từ khác. Em cố tình làm em sợ. Em cố tình hả? Sao dắt mũi anh được hay vậy? Em bảo em hiểu người tác này. Nguy hiểm quá. Vậy lỡ em cố tình làm vậy để anh có cái gì với em sao mà cái Không. em Mỗi lần ấy mà em giận ấy em kiểu hay hành người khác lắm. Bình thường em rất hiểu người ta cho nên là em sẽ không làm cái gì để cho người ta cảm thấy là kiểu bị mất lòng các thứ đúng không? Nhưng mà nếu ấy người ta mà làm mất lòng em hành thôi là thôi rồi, bởi vì nó là kiểu con dao hai lưỡi. Em nói với anh rồi. Anh đã lỡ phải. Nhưng mà thật sự là không có cố tình gì để chụp phất, hiểu không? Là em không giận người khác lâu đâu. Lúc giận thì rất là đáng sợ. Nhưng mà chỉ cần người ta xin lỗi là em xuôi rồi. Hôm qua tự nhiên nguyên đám trai rã đám hết lúc lĩnh với Phong kế bên nhau, đúng nghĩa đen của câu là thằng hai hộp sữa thằng không hợp nào luôn. Đấy, khổ hâm á. Miu đã tiết lộ cho Tấn Trân về tác giả của 2 lá thư mà Lincoln nhận được tối qua. Rất thật. Anh gọi điện thoại cho Lĩnh á. Cái này không, cái này khá quan trọng. Tại vì mọi người đều nghĩ Hoa là người biết em thích anh. Yeah, bởi vậy để anh gọi. Chứ, nhưng mà Lĩnh thích ai? Lĩnh thích đi xoa. Thích đi xoa. Nhưng mà kiểu bị sợ ngại anh không biết nữa, nhưng mà tên anh phải nói thằng Lĩnh. Misa lại tưởng là Misa viết cái bức dài kia. No. Tụi anh cũng bị lẫn như vậy, để anh hỏi coi nó có bị lộn không? Lĩnh hả? Biết cái thư ngắn hôm qua ai viết không? Em thích anh ấy. Cái thư mà I like you, em thích anh gì đó là Misa viết đó. Sao nghe giọng vui vậy? Trong 2 lá thư của Misa thì cái lá thư mà ít chữ nhất, ngắn nhất thì đó là của Misa. Thật ra lúc đầu Lincoln tưởng là cái em thích anh là cái rất là ngắn, lại là có Hoa viết, còn cái phần viết dài thì tưởng lại là của Misa. Lincoln không hiểu, nghĩa là cái đó là càng không hiểu, cái là càng muốn hỏi Misa thì thích như thế nào, thích cái gì, làm sao, nghĩa là nó từ đâu tới, hay là thì nói chung là tại sao. Nói chung là rất là nhiều cái nó phi vô đầu và bà chỉ muốn được hiểu thôi. Đang bị đơ hiểu không? Rồi vậy thôi đơ tiếp đi nha, tôi nói chuyện với bạn tôi tiếp. Rồi ok. Mà đưa cho Misa tờ giấy đó, cái viết là viết cái điều gì đó tới người mình ấn tượng nhất. Thì nghe xong trong đầu chỉ hiện lên đúng 3 chữ đó, không cần thiết phải giải thích nhiều hay là viết nhiều cả. Đã còn một vấn đề rất quan trọng nữa. Hôm qua Hoa cái lúc ấy mà ở trong phòng mà chứ ước gì Lincoln ở đây và sẽ xuống, em không cần, trái tim em đã tan nát rồi, em chỉ cần anh ấy nhắn tin cho em là thôi anh cảm ơn hay anh xin lỗi gì đấy. Hoặc là bây giờ anh ấy gõ cửa phòng bảo là anh muốn gặp em và anh muốn xin lỗi hay gì đấy. Vừa dứt câu đấy nhá, Lincoln gõ cửa phòng luôn. Anh nhà Lincoln lên kiếm Misa đó. Xong ngó vào chứ, kiểu mọi người đang im lặng kiếm Hoa hay như nào, cho anh gặp Misa. Thì con bé muốn nhảy lầu cực ý. Mình đã viết thư cho anh Lincoln mà không nhận được, nhưng mà đổi lại thì mình thấy không có gì bất ngờ. Thì có lẽ là như mình đã viết trong thư, mình cứ nghĩ là mọi thứ nó tùy duyên đi. Còn lại thì hiện tại thì mình chỉ là ở cái mức là cảm mến anh Lincoln thôi. Nhưng mà cũng đừng vui mừng vội. Lĩnh hả? Biết đâu người ta viết thế nhưng chẳng phải thế. Phụ nữ rắc rối quá hả? Bởi vì em viết như vậy có phải làm lại vậy không? Là như thế. Bởi vì em đâu có viết cái gì quá đâu. Đi. Ok. Cả nhóm đi mua trang phục đi biển với nhau. Mới đi mua bikini về, bây giờ đi ăn nè. Ủa mà lát hồi mọi người ở nhà mấy người đi ăn? Đi hết luôn á, không ai ở nhà hết trơn á. Nhưng mà có Lincoln nhà không? Nữa. Lincoln Anh này nói chuyện Lincoln đi, nói chuyện Lincoln đi. Ủa chứ phải Lincoln đi ăn chung với ta hả? Ủa sao tôi không hiểu.
Sắp ra nữa hả? Tách ra. Là sao Linh Côn đi với anh? Lại đi với anh này. Mình đi riêng với anh đi. Vậy em muốn ăn ở đâu sao? Anh cũng không muốn. Dạ anh Linh Côn với chị Xoa đi chung. Không biết cái nào không. Em đi với Sang. Chưa biết gì em đi với Sang đi. Mình đi chung. Anh đi với Lan. Không em đi với Hoa. Anh với em về đây đi. Đi thử đồ. Nắm tay nhau trên đường tung tăng. Từ bây giờ mọi người đang phán lại nè. Vậy thôi hai Mình đi về đi bỏ đi con lại. Từ Phong ơi. nè, cái gì không? Vậy sao cuối cùng sao Xoa? Tao đi ra đón Rung rồi không? Hồi thì mới liên lạc với bên mối Rung rồi. Rồi qua bạn đi. Kế hoạch thay đổi thì từ đi ăn riêng thành đi ăn chung. Không phải do Xoa, cũng không phải do Linh Côn, mà tại vì Phong. Linh Xoa nghĩ chắc là Linh Côn cũng ngại, cho nên là thôi anh đi ăn chung mọi người luôn cho vui cũng được. Anh có lạc quẻ. Anh lạc quẻ. Anh có spot màu đen không? Trùng hợp đừng hỏi. Toàn màu đen thôi. Nhận vào đây. Hai, ba, Nay xinh thế. Xinh thế. Ủa Thiếu Miêu với Trân đâu? Đang hẹn hò. Ngày hôm nay là em đấu tranh tư tưởng lắm nhá. Sao vậy? Em đi quê, em đi ngại. Em lần đầu là không dám nhìn mặt anh cô luôn. Thì ngày hôm nay thì Hoa có vẻ rất là trách móc Lincoln, có nghĩa là giống như là tại làm sao không có một cái gì hết, không có nhắn tin hay là cũng gì hết. Nói chung là mình muốn làm được như anh Thông nói, nhưng mà lại vẫn còn bị khựng. Ví dụ là hôm nay thì rất là thất bại tại vì không có áp dụng được cái câu đó của anh Thông. Không dám luôn. Sau đó là em không dám nhìn mặt anh Thông luôn. Anh không dám nhìn mặt ba người luôn. Ủa tôi đáng giờ nhìn mặt cái tôi giận cái tôi bắn nước mặt tôi hay sao? Nó bị khựng lại, nó vẫn như là không có tự nhiên. Chắc chắn là qua ngày mai sẽ là một ngày mới. Thì mình không có thể nào thất bại hoài vậy được. Ngày mai phải là một ngày chiến thắng. Xoa ngồi đây nè. Nói thật ra là mọi người thì quá truyền thống, làm sao em nói được theo cách của mọi người. Thì rõ ràng thì ban đầu ai cũng thấy ngại rồi, cứ phải diễn này kia mà. Xong kiểu mọi người cứ xông vào nấu ăn mà cái đấy nó không phải lĩnh vực của em. Bởi vì em kiểu chẳng khác gì thằng đàn ông mà em không thích những cái việc kiểu dạng này. Em là thằng đàn ông đúng không? Vậy anh đang chơi gay. Thằng đàn ông mang thân xác của đàn bà. Xong kiểu như Em tới điện thoại đúng. Tâm trạng hiện giờ của mình là vui. Tự nhiên lúc ở chỗ sinh nhật bạn yêu cái tự nhiên cứ nói chuyện họ cái tụi mình nói mình thích yêu luôn. Mình cũng không phản kháng gì. Mình thấy vui. hôm nay anh ấy cũng thổ lộ thật với em là anh ấy cũng thích em rồi. Mà em thấy hơi tội, hơi ngại. Thương hại đấy chắc chắn là không. Ý là mình luôn luôn sợ người khác buồn chứ không phải là mình thương hại gì cả. Nói xong chứ em sẽ nó thích mình rồi, được, mình đã chiến thắng. Em vào thì nói với anh câu khác. Câu gì? Em hỏi anh là anh có biết tại sao sau bao nhiêu năm anh mới có cảm giác như vậy không? Không. Bởi vì ấy, nếu như mà nói chuyện với một người mà cái lời nói ra không hề có mục đích cá nhân hay tư lợi cho mình mà chỉ muốn tốt cho mình ấy, muốn tốt cho người khác ấy, thì lời nói ra sẽ khiến cho người khác rơi lệ. Nghĩa là nó sẽ khiến cho người khác rung động ấy, bởi vì nó là những sự thật. Còn tại sao anh không thể thấy được với những người khác? Bởi vì có thể là người ta đến với anh nhưng mà người ta cũng có một cái gì đấy, không phải là em không nói mục đích mà kiểu trong cái lời nói, trong cách thể hiện người ta không đúng với người ta chẳng hạn, thì tự dưng sẽ thấy một cái gì đấy mình không cảm nhận được. Cảm giác nó trúc trắc. Giống như kiểu là một ai đấy đến với em, nói với em là anh chân thành với em, nhưng em không cảm nhận được thì đương nhiên em không thể đáp lại được. Nhưng mà nếu ai đấy đến với em mà em cảm thấy người này chân thành hơn cả những người khác, là sẽ lâu dài như nào đấy em cảm nhận được, thì em mới đáp lại chứ. Chứ em đang cảm nhận anh sao? Tất cả nó chỉ là bắt đầu thôi. Đúng rồi.
Tới đâu hay tới đó, anh bình thường. Quan điểm của anh vẫn là cứ làm tốt chuyện của mình. Khi mà anh những cái đó anh sẽ cố gắng làm thật tốt để mà có được anh. Đó giờ luôn là như vậy. Vì em anh như người điên mất trí. Vừa hẹn hò trở về, Miu và Trân lập tức tham gia buổi tiệc của các thành viên nam dành tặng cho các bạn nữ. Thực ra cái gì có trong phòng này thì là tấm lòng của hết 4 người. Mặc dù đó là một cái nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà đó là một cái handmade cũng tự làm, và hy vọng mọi người sẽ vui vì cái đó. Em đôi mi chung một giường, ở kinh mơ của một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta ngồi chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống với nhau một đời. Ta sẽ về tham gia đêm ô, dài chỉ là nói nên tôi em điều. Chúng ta sẽ về chung một nhà. Cầm cái súng nữa, cái súng nó phải chết được không? Bên đây. Rồi, cảm ơn các bạn nữ đã tới chưa? Lại khóc rồi kìa, bắn. Sao vậy? Vậy là không xinh hả? Mọi người công nhận ngày hôm nay là một cái ngày rất là đáng nhớ đúng không? Là ai cũng có kỷ niệm riêng cả. Qua được 2/3 chặng đường rồi bên nhau rồi, có dễ dàng gì chúng ta ở trong một ngôi nhà thế này, ăn chung uống chung, rồi có cơ hội yêu nhau nữa đúng không? Em cảm ơn Các em ngồi 2 người luôn đấy. Quả đi DJ đúc lên. Chị em mình với nhau đi rồi xong. Ok vậy đó. Đẹp rồi quá. Quá đẹp rồi. Mình hôn nhau đi. Mình để thân thiết con ơi. Hiểu đi, tại sao con khóc? Em nói thật với mọi người là em không có tin vào cái việc mà 10 ngày là sẽ có một cái tình bạn hay một cái tình yêu đúng nghĩa. Tại vì em là một người sống rất là thực tế. Em biết để mà là xây dựng một cái tình bạn á, hay là tình yêu á, thì phải tốn ít nhất cũng phải là 1 năm, 2 năm. Nhưng mà trong những ngày hôm nay á thì cái chuyện tình yêu thì mình bỏ qua một bên đi ha. Nhưng mà ví dụ như là tình bạn á thì em với anh Phong nói chuyện rất là nhiều. Giống như là anh Phong có nói với em là hình như anh có gặp em ở đâu rồi đó bé. Giống như kiểu giống như là em với anh Phong đã thân nhau rất là lâu rồi. Người ta tri kỷ không? Giống như em với anh Trân. Em với anh Trân là 2 thái cực hoàn toàn khác nhau luôn. Không có giống một cái gì hết. Nhưng mà sáng nay hai đứa mặc kệ camera, mặc kệ máy quay, tụi em thoải mái nói chuyện với nhau. Trong chương trình này em cũng có cảm xúc với một người con trai khác. Nhưng mà nó là cảm xúc rất là thầm trong em. Tức là khi bước vào căn phòng này, mặc dù nó biết hết rồi, nhưng mà em cảm giác giống như là mình được nói hơi kỳ. Tại vì cái này là mọi người dành hết cho tất cả 4 người còn lại. Nhưng mà em nhìn giống như là em được tỏ tình một lần nữa. Em là một người rất là thực tế. Em không có thích mấy cái nến, mấy cái hoa, mấy cái bong bóng gì hết á. Cho nên khi mà lần đầu thấy cái này, cho dù mọi người không phải là tình yêu, không phải là bạn bè chăng nữa, nhưng mà lần đầu tiên thấy những thứ này, đây là lần đầu tiên luôn em được thấy những điều mà nó lãng mạn như vậy. Nên em cảm thấy là em thật sự là cảm động. Cũng giống như trong 10 ngày này em tìm lại được cảm xúc của chính mình. Em biết thế nào là lo sợ. Em biết thế nào là có một chút ích kỷ của người con gái. Em biết thế nào là mình phải nỗ lực hơn để hơn thật nhiều người nữa để có thể giữ được tình yêu của mình. Thật sự bây giờ em mới có cảm giác đó. Tại vì em thật sự trước giờ em rất là tự tin, em không thua ai hết. Nhưng mà
em có một cái tật xấu là ví dụ mất bình tĩnh hay là có một gì đó em sẽ chảy nước mắt, em sẽ khóc. Chứ còn ví dụ buồn em cũng không khóc, bồ đá em cũng chả em khóc nữa. Và buổi tiệc càng vui hơn khi cả nhóm cùng tham gia trò chơi thực hiện một thử thách trong từng quả bóng bất kỳ. Ngồi đi. Ồ, con này men dữ. Kè bên xa đó, bên xa. Tỏ tình với một người từng giới bất kỳ. Chị ơi, mà đúng cái nào vậy em không? Sáng nhãn quá hả? Dạ. Ôi vô. Kìa, bên đây. Thích đất. Để rồi bắn. Trời, không biết đất được không? Được. 2, 3. 1, 2, 3. Đất bà lầy vậy. Em chưa ra đất bà lầy á. Đất bà lầy. 6, 7, 8, 9. Ok. Tên phòng. Bên phải bên đây mà. Bên trái. Đó cái gì vậy? Làm gì? Hôn tay người bên phải. Hôn đi. Anh cho chân. Chưa rảnh. Đâu rồi? Phải không? Sợ tiếng bóng nổ của Quý. Gì cái này nè, có tiếng đâu? Sao cái trò nguy hiểm như này? Thế luôn sinh nhật em á, mà kiểu trang trí bóng ấy, em bắt dọn hết ra luôn ấy. Vô trong kia. Đây em kìa. Vô kìa. Qua đến nãy. Đi về bóng. Anh Trâm. Dán ba. Mặc trang phục của người khác giới. Mặc trang phục của người khác giới. Đáng nào cho cái đọc nào không? Em lấy cái váy hoa cho. Để em coi cái cuối nè, để tới mà cuối trình diễn nha. Cái này lên truyền hình đó mấy ba. Hát một bài. Thôi ngăn lên. Không cần biết. Đi vô thôi. Cái này mình không có chuyện giảng đồ á. Cái mặt này là cầm điện thoại xanh hết rồi. Cái này là một Chụp hình. Đừng nhăn mà. Vui là con gái ha, vui là con gái ha, Xuất sắc. Cái kết rất là xuất sắc. Cái kết đẹp ghê luôn á. Anh chàng Tấn Trân đã xác định được tình cảm thực sự của mình dành cho Linh Miêu. Còn cô nàng Linh Miêu vẫn phân vân chưa biết tình cảm của mình như thế nào. Lincoln đang có nhiều vấn đề với Misha và Quỳnh Hoa, nhưng anh chàng vẫn chưa có cơ hội tiếp xúc với từng người để làm rõ những vướng mắc trong lòng mình. Anh chàng Thiên Phong chấp nhận vai trò mới là anh em tốt với các bạn thành viên nữ. Loan đã có những cảm xúc đong đầy khi chứng kiến buổi tiệc của các bạn nam dành cho các bạn nữ. Sang và Loan vẫn là một ẩn số. Họ có phải là cặp đôi bí ẩn không? Mời quý vị và các bạn đón xem tập tiếp theo vào lúc 22h45 thứ ba hàng tuần trên kênh HTV7.